Tác phẩm hợp tác lần thứ 3 giữa Dương Tử và Khâu Hạo là một thành công vang dội. Phim gây ấn tượng mạnh ngay từ cảnh quay đầu tiên, câu chuyện tình lãng mạn thời kỳ Cộng hòa kết hợp với một truyền thuyết có thật vô cùng hấp dẫn. Ngay từ khi bắt đầu quay phim, bộ phim đã gây sốt trên mạng. Sự hợp tác lần thứ 3 giữa Dương Tử và Khâu Hạo đã thống trị các chủ đề thịnh hành. Nhưng bạn có biết rằng hai người này đã đóng cặp với nhau 3 lần? Lần đầu tiên, trong Người Dũng Cảm, anh ấy gọi điện cho cô trước khi chết đuối, nhưng cô không trả lời. Lần thứ hai, trong Bài ca trường ca, cô bị bắn chết ngay trong đám cưới của mình khi cố gắng cứu anh. Lần này, thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn, họ đang quay một câu chuyện có thật. Đông Trượng Quân và Hạ Chí Thạch định mệnh phải ly hôn. Cư dân mạng nói rằng cặp đôi này có vẻ đẹp của kết cục bi thảm, nhưng câu chuyện đằng sau đó thực sự rất hấp dẫn. Ngay khi poster mở đầu được tung ra, người hâm mộ đã bắt đầu tranh cãi kịch liệt về thứ tự xuất hiện của các diễn viên. Phía Dương Tử khẳng định phim được dẫn dắt bởi một nữ chính mạnh mẽ, trong khi phía Châu Hao lại khăng khăng đòi hai diễn viên chính xuất sắc song song. Hai hãng phim đã bí mật cạnh tranh nhau, thậm chí tranh cãi suốt 3 ngày về thứ tự tên trong các thông cáo báo chí quảng bá. Điều thú vị hơn nữa là đoạn phim bị rò rỉ, Châu Hao khoác áo lên người Dương Tử dưới mái hiên một ngôi nhà cổ ở Hành Điền, ánh mắt hai người chạm nhau, ngay lập tức gợi lại ký ức về cảnh chia ly sinh tử giữa Từ Tiểu Binh và Vương Lược trong Người Dũng Cảm nhất, nhưng trong phim này, anh ta lại vào vai một tên vô lại phong kiến, nghiện rượu và bạo hành. Cảm xúc ngọt ngào xen lẫn cay đắng này khiến người xem vừa cười vừa khóc. Để chuẩn bị cho vai diễn Đông Châu Quân, Dương Tử đã có chuyến đi đặc biệt đến Bắc Kinh để thăm nghĩa trang. Trong buổi thử trang phục, cô mặc một chiếc áo sơ mi vải thô cho cảnh quay bỏ trốn khỏi đám cưới và đã bật khóc trên phim trường. Một số người khen ngợi sự tận tâm của cô, trong khi những người khác chỉ trích cô vì tự quảng bá bản thân, cho rằng gương mặt trẻ thơ của cô không thể mang khí chất mạnh mẽ của một người phụ nữ huyền thoại. Châu Hao, nổi tiếng với vai diễn những gã đàn ông cứng rắn, đã thử thách bản thân với vai diễn một kẻ bạo hành gia đình. Trải qua quá trình giảm cân và thay đổi ngoại hình, người hâm mộ lo lắng rằng hình tượng gã đàn ông cứng rắn của anh quá mạnh mẽ để thể hiện sự yếu đuối. Nhưng một cái nhìn thoáng qua về màn trình diễn đen tối và kịch tính hơn của anh đã khơi lại sự mong chờ. Ngay cả trước khi phát hành, bộ phim đã tạo ra cả tranh cãi và sự hào hứng. Lần hợp tác đầu tiên giữa Dương Tử và Âu Hao là trong bộ phim Khóc than tình yêu giữa lòng thế giới năm 2016. Khi đó, cả hai đều còn khá trẻ và thiếu kinh nghiệm. Dương Tử vào vai Hạ Diêm, còn Âu Hao vào vai Khắc Đa. Cảnh hai người vô tình chạm mặt nhau trên tàu cao tốc trở thành khoảnh khắc đáng tiếc nhất trong toàn bộ phim. Cảnh hôn đã bị cắt bỏ, khiến người hâm mộ đau lòng và vô cùng thất vọng. Khoảnh khắc đau lòng đó tượng trưng cho một cơ hội bị bỏ lỡ không nói nên lời trong tuổi trẻ của họ, kết thúc trước khi nó thậm chí còn bắt đầu. Lần thứ hai là trong bộ phim The Bravest năm 2019, lần này với quy mô lớn hơn, vào vai một cặp vợ chồng lính cứu hỏa sắp kết hôn. Nhân vật Su Xiaoben do Oh Hao thủ vai gọi điện cho nhân vật Wang Lu do Yang Ji thủ vai trước khi hy sinh mình trong đám cháy, nhưng cô ấy không trả lời. Wang Lu khóc đến ngất xỉu trong phòng điều khiển và câu thoại "Chồng tôi là anh hùng" của cô đã gây xôn xao trên mạng. Kết thúc bi thảm khiến nhiều người cảm thấy không thỏa mãn, và ngay cả bây giờ, người ta vẫn đang tạo ra các đoạn phim ngắn về họ trên các nền tảng video ngắn. Bộ phim thứ 3 là Hoa Mộc Lan, Mong Em Trở Về, một bộ phim cổ trang kể về câu chuyện có thật của Jong Chu Jun, người sáng lập khách sạn Jinjiang ở Thượng Hải. Dương Tử vào vai Jong Chu Jun và Oh Hao vào vai chồng bà, Xia Xi. Ngay từ poster đầu tiên, bạn có thể thấy rằng lần này bi kịch còn dữ dội hơn, không phải là sự chia ly thoáng qua giữa sự sống và cái chết, mà là một quá trình dài và đau đớn khi hai linh hồn từ không thể tách rời trở thành người xa lạ. Jong Chu Jun sinh năm 1900 trong một khu ổ chuột gần Yangtze Bang ở Thượng Hải. Cha cô kéo xe rickshaw, mẹ cô làm người giúp việc, gia đình nghèo đến nỗi hầu như không đủ ăn. Khi cô 13 tuổi, cha cô mắc bệnh thương hàn và không còn lựa chọn nào khác đã bán cô cho một nhà thổ với tư cách là một kỹ nữ thuần túy, một người phụ nữ chỉ hát chứ không bán thân, và sẽ được thả sau 3 năm. Đêm cô vào nhà thổ, cô co ro trong góc giường, không ngủ được, nhưng khi trời sáng, cô bắt đầu quan sát những khách hàng đến nghe cô hát. Cô để ý thấy những người khác biệt, họ lặng lẽ bàn luận về cách mạng Cộng hòa và giải phóng phụ nữ. Cô không hiểu, nhưng cô nhớ, sau này, cô nhận ra những người này là những nhà cách mạng. Năm 15 tuổi, cô gặp Hạ Chí Thạch, một nhà cách mạng hơn cô một thế hệ, người thực sự tận tâm với cô. Cô đồng ý rời khỏi nhà thổ, nhưng với một điều kiện, cô phải kết hôn công khai, không bí mật và không phải với tư cách là thiếp. Hạ Chí Thạch đồng ý. Sau khi kết hôn, cô sang Nhật Bản theo học, bắt đầu từ chương trình tiểu học. Cô không ngừng học ngay cả khi sinh con, hoàn thành tất cả các khóa học từ tiểu học đến trường sư phạm. Khi được hỏi tại sao cô lại chăm chỉ như vậy, cô nói rằng cô không muốn chỉ là một vật trang trí, nhưng hôn nhân không phải là điều mà một người có thể đạt được một mình. Sau này,
Hạ Chí Thạch trở về quê nhà ở Tứ Xuyên, về sống với một gia đình giàu có, nơi gia đình chồng coi thường xuất thân của cô. Có lần, khi con gái bị ốm, Hạ Chí Thạch không những phớt lờ mà còn cãi nhau kịch liệt với con. Cuối cùng, bà phải cầm cố trang sức để lấy tiền chữa bệnh. Năm 1929, Đông Trượng Quân quyết định ly hôn và trở về Thượng Hải cùng 4 cô con gái. Năm đó bà 29 tuổi, con gái lớn 10 tuổi, con gái út mới 3 tuổi. 6 năm đầu sau khi trở về Thượng Hải, bà sống trong một căn phòng nhỏ chưa đến 10 mét vuông, mùa đông thì lạnh, mùa hè thì nóng, ban ngày bà dạy piano để kiếm tiền, ban đêm may quần áo cho người khác. Trong những lúc khó khăn nhất, bà chỉ ăn một bữa một ngày, chỉ là cháo loãng. Nhưng cả 4 đứa con đều cần đi học, nên tiền được chia làm 3 phần, học phí, tiền thuê nhà và tiền ăn. Phần học phí luôn được để dành trước tiên, nếu cuối tháng vẫn còn thiếu, bà sẽ vay tiền. Cách vay tiền của bà không phải là giả vờ nghèo hay đáng thương, mà chỉ đơn giản là nói rằng bà cần tiền tạm thời và sẽ trả lại vào tháng sau. Và bà luôn trả lại tiền đúng hạn. Người con gái cả sau này nhớ lại rằng trong 2 năm khó khăn nhất đó, mẹ cô chưa bao giờ thở dài trước mặt họ. Mỗi sáng, bà vẫn chải tóc gọn gàng, vá quần áo sạch sẽ và đưa họ đến trường. Điều này kéo dài suốt 6 năm. Năm 1935, có người giới thiệu bà với một số doanh nhân và họ góp tiền giúp bà mở một nhà hàng Tứ Xuyên trong khu Tô Giới Pháp. Năm đó bà 35 tuổi, đã chịu đựng 6 năm dài đằng đẵng trong căn phòng chật hẹp đó. Nhà hàng đó có tên là Nhà hàng Tứ Xuyên Jinjiang, tiền thân của khách sạn Jinjiang sau này. Trước khi khai trương, Đông Trư Quân đã đến Thượng Hải để khảo sát các nhà hàng, không phải để ăn, mà để đứng ở cửa và quan sát xem loại người nào đến nhà hàng nào, họ gọi món gì và họ ở lại bao lâu. Bà quan sát trong nửa tháng, bà đã rút ra một nguyên tắc, người Thượng Hải không quen với ẩm thực Tứ Xuyên chính thống vì nó quá tê và cay. Nhưng nếu chế biến hoàn toàn theo khẩu vị Thượng Hải, khách hàng Tứ Xuyên sẽ không chấp nhận. Giải pháp dung hòa, giữ nguyên phong cách ẩm thực Tứ Xuyên, nhưng giảm bớt vị tê và cay, đồng thời chú trọng đến cách trình bày. Bà tự tay thiết kế và trang trí nhà hàng, kết hợp phong cách nhà dân gian truyền thống Tứ Xuyên với thẩm mỹ hiện đại của Thượng Hải để tạo ra một phong cách Trung Hoa mới lạ chưa từng thấy vào thời điểm đó. Chi phí thấp nhưng kết quả lại rất tinh tế. Bà đích thân phỏng vấn các đầu bếp và bồi bàn. Các đầu bếp phải có khả năng nấu các món ăn Tứ Xuyên chính gốc và sẵn sàng thích nghi. Bồi bàn phải nhanh nhẹn, hiệu quả và nhạy bén. Cửa hàng nhỏ này đã trở nên nổi tiếng ngay sau khi khai trương. Nhà hàng nổi tiếng đến nỗi Du Yeong, vì sốt ruột chờ bàn, đã viết thư cho khách sạn nói rằng nhà hàng của các ông quá nhỏ, các ông cần mở rộng. Tôi sẽ giúp các ông tìm một địa điểm mới. Vì vậy, Jinjiang đã mở rộng từ một nhà hàng thành 2, từ 2 tầng thành 3 tầng và từ một nhà hàng Tứ Xuyên trở thành một khách sạn hoàn chỉnh. Khi Charlie Chaplin đến thăm Trung Quốc, ông đã nếm thử món vịt quay giòn tại khách sạn Jinjiang và hết lời khen ngợi. Nữ hoàng Elizabeth đệ nhị và Tổng thống Mỹ Nixon đều từng ở đây. Nixon nói rằng đây là một trong những khách sạn tốt nhất mà ông từng ở trên thế giới. Sau năm 1949, bà Đông Châu Quân đã hiến tặng khách sạn Kim Giang cho nhà nước miễn phí. Năm đó bà 49 tuổi và đã thành lập khách sạn này 14 năm trước đó. Khi được hỏi liệu bà có sẵn lòng từ bỏ nó hay không, bà nói rằng khách sạn thuộc về xã hội và bà chỉ là người quản lý. Sau đó, bà nghỉ hưu và sống trong một ngôi nhà bình thường ở Bắc Kinh, viết hồi ký Thế kỷ của tôi. Bà viết chậm vì cần phải xác minh từng chi tiết. Khi nhà xuất bản thúc giục bà tiếp tục, bà khẳng định rằng mình đã làm đúng với những con người và sự kiện đó. Bà qua đời đến năm 1997 ở tuổi 97. 4 cô con gái của bà đều trở thành những người độc lập, có người làm bác sĩ, có người làm giáo viên và có người làm nhạc sĩ. Cuộc đời của Đông Trư Quân trải dài từ một kỹ nữ đến một doanh nhân quốc gia, bao gồm giai đoạn cuối triều đại nhà Thanh, cách mạng Tân Hợi, thời kỳ quân phiệt Bắc Dương, kháng chiến chống Nhật, chiến tranh giải phóng, sự thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, cách mạng văn hóa và cải cách mở cửa, chứng kiến gần như toàn bộ thế kỷ 20. Dương Tử vào vai một nhân vật trải dài 45 năm, từ 13 tuổi đến gần 60 tuổi. Để chuẩn bị cho vai diễn, cô đã học tiếng Thượng Hải và tiếng Nhật, đồng thời siêng năng luyện tập trà đạo và nghi thức thời kỳ Cộng hòa. Cô chỉ nghỉ 9 ngày trong suốt cả năm và liên tục tham gia 3 bộ phim truyền hình lớn. Vào ngày thử trang phục, khi mặc một chiếc áo sơ mi vải thô, cô đã bật khóc nức nở ngay khi đạo diễn hô, diễn, khóc không kiểm soát được. Cô nói rằng mình đã đứng rất lâu trước mộ của Đông Trượng Quân, cảm thấy như có ai đó đang nói, ta đã giao phó cuộc đời mình cho con. Trong vai diễn Hạ Chí Thạch, Châu Hao thể hiện một nhân vật từ một thanh niên cách mạng đầy nhiệt huyết biến thành một tên phong kiến nghiện rượu và bạo lực. Anh đã giảm cân và rèn luyện thể hình để hóa thân vào nhân vật người ban đầu hết lòng ủng hộ việc học hành của vợ, một người đàn ông tận tụy và yêu thương, nhưng sau đó trở thành một tàn dư suy đồi và bạo lực của thời đại cũ. Trong một cảnh bị rò rỉ, anh khoác áo lên vai Dương Tử, ánh mắt thể hiện cả sự dịu dàng và đấu tranh nội tâm.
Cư dân mạng bình luận rằng chỉ khoảnh khắc này thôi cũng đủ để gợi lên một câu chuyện tình yêu đầy kịch tính và đau lòng. Đạo diễn của bộ phim này là Dương Dương, người từng đạo diễn Mãn Hoa Lư và Công Tấn, trong khi nhà sản xuất là Trịnh Tiểu Long, người đã sản xuất Cung Hậu. Với kinh phí đầu tư 350 triệu nhân dân tệ, một phim trường đường phố Thượng Hải cổ dài 120 m đã được xây dựng ở hành điền và nội thất của khách sạn Kim Giang được tái hiện theo tỷ lệ 1:1. Nhà thiết kế phục trang là Hoàng Vi, người từng làm việc trong Thời Đại Thức Tỉnh và Ngày Dài Nhất ở Trường An, người đã thiết kế hơn 30 bộ sườn xám thêu tay cho Dương Tử. Kịch bản thoát khỏi những khuôn mẫu sáo rỗng về tranh giành quyền lực trong gia đình và sự ganh đua giữa phụ nữ, thay vào đó tập trung vào sự hỗ trợ lẫn nhau giữa các nhân vật nữ. Bên cạnh Jong Chu Jun, còn có Ellen, người từ một kỹ nữ trở thành bà trùm xã hội đen Madam Lan, và Chang Han Jun, người gia nhập Đảng Cộng sản ngầm. Ba người phụ nữ này chiến đấu chống lại số phận ở Thượng Hải theo những cách khác nhau. Jong Chu Jun cống hiến hết mình cho lòng yêu nước thông qua công việc kinh doanh, Ellen tận dụng quyền lực của băng đảng mình, và Chang Han Jun theo đuổi lý tưởng cách mạng. Họ giúp đỡ lẫn nhau. Madam Lan sử dụng nguồn lực của băng đảng để dọn đường cho những nỗ lực kinh doanh của Jong Chu Jun, và Chang Han Jun hướng dẫn bà sử dụng việc kinh doanh nhà hàng làm vỏ bọc cho hoạt động ngầm của mình. Bộ phim khắc họa một cách chân thực những khó khăn khi khởi nghiệp, không hề có bất kỳ sự giản lược phi thực tế nào. Nhà máy sợi của Đông Châu Quân bị phá hủy trong chiến tranh, quán trà của bà bị đóng cửa, và ngay cả Đỗ Nguyệt Sinh cũng phải chờ bàn khi nhà hàng Tứ Xuyên Kim Giang khai trương. Bà đích thân ra chợ mặc cả, học nấu nướng và tự thiết kế thực đơn. Từ việc hấp và khử trùng nghiêm ngặt bát đĩa và khăn, đến việc thiết kế những chiếc rổ sàng bằng đồng có nắp đậy để tránh bụi, có người chuyên trách nhà vệ sinh, và bố trí nhà bếp trên mái nhà để tránh khói dầu. Sự tỉ mỉ đến từng chi tiết thể hiện ở sàn gỗ được đánh bóng, hệ thống sưởi, hoa tươi và những bức tranh sơn dầu được lựa chọn kỹ lưỡng. Bà trả lương cao và phúc lợi tuyệt vời cho nhân viên, mức lương cao hơn mức trung bình của ngành, được trả vào ngày 17 hàng tháng, tiền Bauer được trả 10 ngày một lần, có tiền thưởng hàng năm và phụ cấp ngoài mùa cao điểm. Bà đích thân chăm sóc gia đình của những nhân viên bị ốm và sắp xếp cho họ được điều trị bởi các bác sĩ nổi tiếng. Bà sử dụng hộp đựng dụng cụ viết bằng gỗ gụ và thậm chí còn giữ cả đũa dùng một lần có in thơ bên trong. Các sự kiện lịch sử cũng được lồng ghép vào. Năm 1929, Tống Thế Luân trốn thoát khỏi nhà tù Quốc dân Đảng, mất liên lạc với tổ chức đảng và hết tiền. Ông tìm thấy Đồng Trượng Quân qua một mẩu giấy do người bạn tù Lý Đường Thiện gửi cho. Đồng Trượng Quân đọc mẩu giấy, không hỏi gì và dặn dò nhân viên chăm sóc ông chu đáo. Vài ngày sau, bà lặng lẽ đưa cho ông vài đồng bạc. 21 năm sau, Tống Thế Luân, lúc này là chỉ huy trưởng đồn trú Tống Hồ, gặp lại Đồng Trượng Quân tại khách sạn Kim Giang, mắt ông hơi đỏ. Mùa thu năm 1950, trong một phòng riêng tại khách sạn Jinjiang ở Thượng Hải, tay Song Si-lần đang cầm thực đơn bỗng khựng lại khi nghe người phục vụ nhắc đến vợ ông chủ, Jong. Anh ta vội vàng hỏi lại để xác nhận, và khi cái tên Jong Chu Jun được xác nhận, giọng anh ta run lên một cách hiếm thấy. Khi Jong Chu Jun bước vào, Song Si-lần nói, chị ơi, chị còn nhận ra em không? Em là Song Si-lần, chàng trai trẻ đã đến gặp chị vào mùa đông năm 21 năm trước với bức thư của Lee Tang-hye. Bà Jong Chu Jun sững sờ, từ sâu thẳm ký ức, một chàng trai trẻ với quần áo rách rưới nhưng đôi mắt sáng ngời dần hiện lên từ cái ngày đông năm ấy. Bà nói rằng bà không thể nhớ chính xác số tiền, chỉ nhớ ánh sáng kiên định trong đôi mắt chàng trai ấy. Tình bạn ấy kéo dài suốt đời. Song Si-lần đã thực hiện một chuyến đi đặc biệt để nói lời tạm biệt trước khi sang Hàn Quốc chiến đấu, và ngay lập tức chia sẻ niềm vui với anh khi anh trở về thắng lợi. Về sau, bà Jong Chu Jun trân trọng con dao quân đội, một kỷ vật mà Song Si-lần mang về từ chiến tranh Triều Tiên. Ngay cả trước khi phát hành, bộ phim đã thu hút hơn 4,96 triệu lượt đặt trước trên Tencent Video. Sự hợp tác lần thứ 3 giữa Dương Tử và Đốc Hạo đã gây sốt, đứng đầu danh sách tìm kiếm thịnh hành trong nhiều ngày. Những bức ảnh bị rò rỉ đã thu hút hơn 10 triệu lượt xem chỉ trong một ngày, với việc cư dân mạng ghép ảnh cưới từ người dũng cảm nhất vào bối cảnh thời kỳ Cộng hòa và chú thích kiếp trước hy sinh vì Tổ quốc. Kiếp này tình yêu bi thảm, ngay lập tức nhận được hơn 100.000 lượt thích. Một số người đã tóm tắt như sau: trong khi những sự hợp tác lần thứ 3 của những người khác ngọt ngào, thì của Dương Tử và Đốc Hạo lại khiến người ta đau lòng, nhưng chính cảm giác định mệnh đó lại rất cuốn hút. Dàn diễn viên còn có Ngô Việt, người vào vai mẹ của Đông Châu Quân, và Dương Tử, người sẽ đóng vai mẹ con lần thứ 2. Những nữ diễn viên xuất sắc khác như Ni Hồng Kỳ, Lý Mạnh và Quách Tiểu Đình cũng tham gia dàn diễn viên. Dương Tử đã chuyển đổi một cách hoàn hảo từ vai nữ cảnh sát vùng cao trong Cây Sự Sống sang vai nữ doanh nhân thời kỳ Cộng hòa. Cô đã trải qua 188 ngày ở độ cao 4.000 mét, mặt đỏ bừng vì lạnh. Cô tham gia bộ phim này ngay sau khi hoàn thành vai diễn trước đó, không hề để lại dấu vết nào của nhân vật cũ. Trong những bức ảnh quảng bá, cô ấy mặc một bộ vest màu xanh đậm, trông dịu dàng và xinh đẹp, những lọn tóc buông lơi sau tai càng làm tăng thêm vẻ nữ tính.
Ô Hao lắng nghe cô ấy nói, kiểu tóc rẽ ngôi của anh được cư dân mạng hài hước bình luận là khá đẹp trai. Dưới mái hiên của một ngôi nhà cổ ở Hành Điền, chiếc sườn xám màu xanh tím của Dương Tử bay trong gió, trong khi Ô Hao rũ chiếc áo khoác dài màu tối, nhẹ nhàng phủ lên vai cô. Trong khoảnh khắc ánh mắt họ chạm nhau, Su Xiaoben, người đã hy sinh bản thân trong người dũng cảm nhất, và Vương Lược, người đã khóc đến ngất xỉu, dường như cách biệt nhau nhưng lại hòa quyện vào nhau ngay lập tức. Kịch bản tập trung vào việc Đông Châu Quân rời bỏ Hạ Chí Thạch cùng 4 cô con gái để bắt đầu cuộc sống mới ở Thượng Hải. Đây không phải là mô típ nam chính theo đuổi nữ chính truyền thống. Các bộ phim truyền hình trước đây thường có kịch bản vợ theo đuổi sau khi hỏa táng, đầy cảm xúc, với người đàn ông hối hận, quỳ xuống và bày tỏ tình yêu, khiến khán giả rơi nước mắt. Nhưng khi người phụ nữ ra đi là một người mẹ của 4 đứa con, trong bối cảnh sinh tồn ở thành phố lớn, sức nặng của sự kiện và ý nghĩa xã hội của nó lập tức trở nên phức tạp hơn. Việc đặt bối cảnh câu chuyện ở Thượng Hải không chỉ đơn thuần là thay đổi khung cảnh, chi phí sinh hoạt, chăm sóc trẻ em, công việc và các mạng lưới xã hội ở một thành phố lớn đầy quyết định, ly hôn, ly thân, vào phạm vi các vấn đề cấu trúc xã hội. Sự hiện diện của 4 cô con gái trong phim không chỉ nên là bối cảnh cho những mâu thuẫn của người mẹ, mà còn là điểm nhấn quan trọng trong câu chuyện. Mỗi đứa con nhìn nhận cha mẹ mình như thế nào, xã hội nhìn nhận những người mẹ đơn thân ra sao. Trong cuốn tự truyện Thế kỷ của tôi, Đông Trượng viết, tôi chưa bao giờ thay đổi ý định ban đầu vì bị hiểu lầm, chưa bao giờ nghi ngờ niềm tin của mình vì bị bỏ rơi, và chưa bao giờ chậm lại vì tuổi già. Năm 12 tuổi, bà đã biết cách quan sát khách hàng trong nhà thổ. Năm 15 tuổi, bà biết cách đặt điều kiện cho cuộc hôn nhân của mình, và năm 35 tuổi, bà biết cách nghiên cứu thị trường trước khi mở cửa hàng riêng. Từ nhỏ, bà đã biết mình muốn gì và có thể đổi lấy gì. Bà không tham lam, không đi đường tắt và không cố gắng lợi dụng người khác. Bà ấy rất kiên cường. Suốt 6 năm, bà sống trong một căn phòng chật chội, chỉ ăn một bữa một ngày, nhưng việc học hành của 4 đứa con bà vẫn không hề gián đoạn. Đó không phải là may mắn, đó là sự kiên cường phi thường. Bà biết cách tận dụng các nguồn lực, không bao giờ để ai cảm thấy họ đang làm ơn cho mình khi nhờ vả. Bà trả nợ đúng hạn và luôn ghi nhớ lòng tốt đã nhận được, đáp lại khi thời điểm thích hợp. Bà hiểu rõ những ưu tiên, và ngay cả trong những năm tháng khó khăn nhất, bà cũng không bỏ bê việc học hành của các con. Bà biết rằng có thể kiếm lại tiền, có thể mở lại cửa hàng, nhưng nếu các con bà bỏ lỡ những năm tháng đó, chúng sẽ thực sự thiệt thòi. Dương Tử đang đảm nhận một vai diễn thể hiện hoàn hảo sự chuyển mình này, từ một kỹ nữ 13 tuổi đến một nữ doanh nhân 60 tuổi. Quá trình đào tạo của cô bao gồm việc thành thạo tiếng Thượng Hải, tiếng Nhật, trà đạo và nghi thức thời kỳ Cộng Hòa. Cô chỉ nghỉ 9 ngày trong suốt cả năm, chuyển đổi liền mạch giữa 3 bộ phim truyền hình lớn. Người hâm mộ vừa lo lắng vừa tự hào, nói rằng Dương Tử quyết tâm khẳng định danh hiệu nữ diễn viên chăm chỉ nhất trong ngành giải trí. Mặt khác, Châu Hao đã chuyển từ vai diễn những gã đàn ông cứng rắn sang vai diễn kẻ bạo hành gia đình, một vai diễn có sự thay đổi đáng kể. Anh đã giảm cân và thay đổi bản thân để phù hợp với hình tượng quân nhân, đồng thời truyền tải được cảm giác yếu đuối. Bộ phim được quay trong vòng 160 ngày, thuộc dự án cấp cao S+, với các địa điểm quay phim trải rộng khắp Hải Nam, Thượng Hải, Tứ Xuyên và Nhật Bản. Một bản sao dài 120 mét của một con phố cổ Thượng Hải đã được xây dựng, và nội thất của khách sạn Jinjiang được tái tạo theo tỷ lệ 1:1. Trang phục do Huang Wei thiết kế, bao gồm hơn 30 bộ sườn xám thêu tay, từ gạch men đen và đèn neon trắng sữa đến sàn gỗ đánh bóng, hệ thống sưởi, các chi tiết trang trí hoa và những bức tranh sơn dầu được lựa chọn kỹ lưỡng, từng chi tiết đều tạo nên một bầu không khí tinh tế và thoải mái. Kịch bản kể về 3 người phụ nữ trên 3 con đường riêng biệt. Jong Chu-jun thành công trong giới kinh doanh, cống hiến cho đất nước thông qua công việc kinh doanh. Ellen, một cựu gái mại dâm, trở thành một thủ lĩnh băng đảng quyền lực, và Chang Han-jun, một sinh viên du học và là bạn thân, cống hiến hết mình cho sự nghiệp cách mạng ngầm. Họ hỗ trợ lẫn nhau thay vì đối đầu. Vợ của Ellen sử dụng nguồn lực của băng đảng để dọn đường cho những nỗ lực kinh doanh của Jong Chu-jun, trong khi Chang Han-jun hướng dẫn Jong Chu-jun sử dụng việc kinh doanh nhà hàng làm vỏ bọc cho hoạt động ngầm của mình. Điều này phá vỡ mô típ mọi người đàn ông đều yêu tôi, thường thấy trong các phim cổ trang. Bộ phim khắc họa chi tiết những trải nghiệm khởi nghiệp chân thực, bao gồm việc từ chối những lời hứa phi thực tế và miêu tả những khó khăn thực sự phải đối mặt, chẳng hạn như một nhà máy sản xuất sợi bị chiến tranh phá hủy và một quán trà phải đóng cửa. Phim thể hiện sự nhạy bén trong kinh doanh thông qua những trải nghiệm cá nhân như mặc cả ở chợ, học kỹ năng nấu nướng và thiết kế thực đơn. Các cảnh tái hiện lịch sử bao gồm những nhân vật nổi tiếng của Thượng Hải như Du Yeong và Hoàng Di Nong thường xuyên lui tới sông Kim Giang, Charlie Chaplin thưởng thức vịt quay giòn, và nữ hoàng Elizabeth đệ nhị cùng Tổng thống Mỹ Nixon từng lưu trú tại đây. Bộ phim đã tạo được tiếng vang lớn ngay cả trước khi phát hành, với hơn 4,96 triệu lượt đặt trước trên Tencent Video. Sự hợp tác giữa Dương Tử và Đốc Hạo,
đánh dấu lần hợp tác thứ 3 của họ, đã đưa bộ phim lên vị trí dẫn đầu các chủ đề thịnh hành, và những bức ảnh bị rò rỉ đã thu hút hơn 10 triệu lượt xem chỉ trong một ngày. Những tranh cãi xung quanh bộ phim bao gồm tranh chấp về thứ tự ghi tên diễn viên, với việc hai nhóm không đồng ý về việc câu chuyện nên là do nữ chính dẫn dắt hay song kiếm hợp bích, tính chính xác lịch sử so với sự chuyển thể kịch tính, tính phù hợp của các cảnh bạo lực gia đình và các yếu tố hư cấu, và sự phù hợp của các diễn viên, đặc biệt là liệu vẻ ngoài trẻ trung của Dương Tử có thể thể hiện một cách thuyết phục vai nữ chính quyền lực và huyền thoại hay không. Ngành công nghiệp điện ảnh kỳ vọng bộ phim sẽ được phát sóng trên kênh CCTV8 vào năm 2026 với mục tiêu đề cử giải thưởng Magnolia, lấp đầy khoảng trống 3 năm trên thị trường phim truyền hình cổ trang về nữ doanh nhân thời kỳ Cộng hòa. Đây là một tác phẩm quan trọng trong quá trình chuyển mình của Dương Tử thành nữ diễn viên hàng đầu của thế hệ sau năm 1990, được đạo diễn bởi Dương Tử, một chuyên gia về các câu chuyện nữ giới, với sự sản xuất chất lượng của Trịnh Tiểu Long, hơn 30 bộ sườn xám thêu tay do Hoàng Vi thiết kế, và biên kịch Bàn Phù, người am hiểu sâu sắc các chủ đề xoay quanh phụ nữ. Bộ phim tự hào mang đậm dấu ấn nữ quyền. Bộ phim tái hiện một cảnh đường phố cổ Thượng Hải dài 120 m và mô phỏng nội thất khách sạn Jinjiang với tỷ lệ 1:1. Quá trình quay phim diễn ra ở nhiều địa điểm khác nhau bao gồm Hải Nam, Thượng Hải, Tứ Xuyên và Nhật Bản, với thời gian quay phim là 160 ngày. Câu chuyện về 3 người phụ nữ giúp đỡ lẫn nhau vượt lên trên những cuộc đấu tranh quyền lực trong gia đình. Jong Chu-jun, Ellen và Chang Han-jun chiến đấu chống lại số phận ở Thượng Hải theo những cách khác nhau, mỗi người tỏa sáng theo cách riêng của mình trong thế giới hỗn loạn này. Bộ phim này khắc họa một cách chân thực những khó khăn khi khởi nghiệp, không hề có đường tắt hay những lời hứa hão huyền, chỉ có vô số thử thách và gian truân. Từ những khoảnh khắc đau lòng đến một câu chuyện tình lãng mạn bi thương lấy bối cảnh thời kỳ Cộng hòa, sự kết hợp giữa Dương Tử và Khâu Hạo thực sự cuốn hút. Những bức ảnh bị rò rỉ thậm chí còn gây xúc động hơn cả bộ phim, khiến người xem càng thêm háo hức chờ đợi bản đầy đủ. Chỉ một khung hình duy nhất trong bức ảnh bị rò rỉ cho thấy họ sát cánh bên nhau chiến đấu rồi nắm tay nhau, đã hé lộ một câu chuyện tình lãng mạn ngọt ngào xen lẫn cay đắng.